Chào mừng các bạn đã trở lại trên kênh của Phương Lê. Trong video hôm nay, Phương sẽ chia sẻ các bạn cách làm món thịt đông. Thịt đông được ăn vào những ngày giáp Tết hoặc đầu xuân trong những thời tiết se lạnh. Thịt đông là món ăn của người miền Bắc. Thịt đông nấu ngon theo chuẩn vị người Bắc là thịt phải mềm, mượt, mọc nhĩ thì ăn sần sệt, vị thơm của mùi nấm hương và tiêu. Nước dùng nhũ của thịt đông phải trong veo. Thịt đông thật sự là một món ăn rất ngon, hấp dẫn trong những bữa cơm gia đình, đặc biệt là những ngày Tết cổ truyền. Để biết cụ thể cách nấu thịt đông làm sao cho ngon thì mời các bạn cùng bắt tay vào bếp với Phương ngay nhé. Đây chính là những nguyên liệu mà các bạn chuẩn bị để nấu được món thịt đông ngon nha. Thì ở đây Phương đã chuẩn bị sẵn một con gà. Ở đây thì Phương sử dụng là một con gà ta khoảng hơn 1 cân nha, 1,3 cân nha các bạn nhé. Và một cái thịt chân giò thì Phương chọn là chân trước. Thịt chân giò này thì khoảng 1 kg, 100 g mộc nhĩ, 50 g nấm hương và một chút tỏi, gừng. Phần thịt chân giò ấy, thì các bạn nên chọn chân giò của chân trước nhé. Thì cái thịt nó sẽ rất là chắc và dai giòn. Như vậy thì khi mà các bạn nấu thịt đông ấy, ăn nó sẽ rất là ngon. Dù rằng là có mỡ nhưng mà nó cũng sẽ không bị béo nhé các bạn nhé. Phần mộc nhĩ và nấm hương thì các bạn ngâm hết vào nước ấm cho Phương nha. Còn các bạn muốn nấm hương và mộc nhĩ mềm nhanh hơn thì các bạn có thể ngâm với nước nóng nha. Trong lúc chờ đợi nấm hương và mộc nhĩ thì ở đây Phương đã bắc lên trên bếp một nồi nước để chúng ta trần qua thịt chân giò nha các bạn nhé. Thì các bạn cần cho Phương hết cái số gừng và cái củ hành khô ấy, các bạn đập dập xong rồi các bạn cho vào nồi nhé. Rồi sau đó lúc này thì các bạn cho thịt chân giò vào và chúng ta luộc thịt chân giò trên nồi nước đã sôi khoảng 5 đến 7 phút nhé. Thịt gà thì các bạn cũng chặt ra thành từng miếng cho Phương như này nhé. Các bạn chặt dày và to một chút để khi mà chúng ta ninh thịt đông ấy thì thịt sẽ không bị quá vỡ vụn nha các bạn. Vẫn tạo thành miếng. Như vậy thì bát thịt đông của chúng ta cũng sẽ ngon hơn đấy. Đó, phần thịt chân giò ấy thì các bạn luộc trên bếp khoảng 5 phút như Phương như thế này nha, 5 đến 7 phút này. Thì ở phần bên trong thịt nó vẫn còn đỏ như này là được nha các bạn nha. Đó, các bạn cũng thái ra thành những miếng vừa ăn. Tiếp theo thì các bạn chuẩn bị cho Phương một cái chảo hoặc là một cái âu thật là to. Rồi các bạn cho hết phần thịt gà vào và thịt chân giò vào chung để chúng ta tiến hành công đoạn ướp thịt nha. Các bạn cần phải ướp thịt trước để cho thịt ngấm được hết gia vị. Như vậy thì món thịt đông của chúng ta mới ngon. Ở đây thì Phương sẽ nêm vào đây là 1 thìa canh đường trước này và 3 thìa canh hạt nêm nha các bạn nha. Các bạn nhớ nêm theo tỷ lệ mà Phương chia sẻ nha. Tiếp theo các bạn nêm cho Phương 1 thìa cà phê bột ngọt nữa này. Tiếp theo các bạn cho Phương 1 thìa canh muối. Và các bạn nêm vào đây cho Phương là 3 thìa canh nước mắm nha. Tiếp theo các bạn bỏ vào đây cho Phương là 1 thìa canh hạt tiêu xay nha. Các bạn nhớ rằng nếu như các bạn sử dụng lượng thịt giống như Phương khoảng hơn 2 kg thịt cả gà với cả thịt lợn thì các bạn nêm theo tỷ lệ mà Phương vừa chia sẻ nha. Như vậy thì nó rất là vừa vặn ý các bạn. Để thịt thấm được gia vị thì các bạn ướp và để đó trong khoảng thời gian 1 tiếng cho Phương nha. Phần mộc nhĩ thì các bạn cắt ra làm đôi cho Phương như này nhé. Mộc nhĩ cũng vậy, các bạn rửa sạch lại rồi sau đó các bạn thái sợi ra cho Phương. Các bạn thái sợi to một chút nhé. Để khi mà chúng ta nấu ấy, thì mộc nhĩ sẽ giữ được cái độ giòn ngon. Phần nguyên liệu chuẩn bị chính của món thịt đông coi như đã xong rồi.
Bây giờ thì Phương sẽ bắc một cái chảo này, và ở đây thì các bạn phi cho Phương một củ hành tím nha. Các bạn thái ra thành những nát nhỏ như này, hoặc các bạn có thể đập dập rồi sau đó các bạn phi thơm lên. Các bạn nên nhớ rằng mình chỉ cho một chút dầu thôi nha, để mình phi cái hành khô. Các bạn cho chút hành khô để phi trước, rồi chúng ta xào thịt thì thịt sẽ rất là thơm ấy các bạn. Rồi phần hành khô thì bây giờ đã bắt đầu vàng và thơm, thì lúc này thì Phương sẽ cho hết phần thịt gà và thịt chân giò vào để xào chung này. Thịt hơi nhiều nên là Phương sẽ xào trên bếp khoảng 7 phút nha các bạn nhé. Chúng ta xào như thế này ấy, thì khi mà chúng ta ninh thịt đông, ăn thịt sẽ rất là thơm. Đó, các bạn xào khoảng 7-8 phút gì đó để cho thịt chín và thấm hết gia vị. Rồi bây giờ thì Phương đã cho hết phần thịt ra một cái xoong. Và bây giờ Phương sẽ đổ nước vào ngập hết phần thịt gà và thịt lợn nha các bạn nhé. Rồi bây giờ đó, Phương đã đổ ngập thịt rồi, và bây giờ Phương sẽ đậy nắp vung vào và chúng ta ninh. Nấu thịt đông phần quan trọng nhất là phần ninh nha các bạn nha. Thì cái phần này ấy, khi mà nước sôi thì các bạn phải liên tục hớt bọt ra. Hớt bọt như vậy thì giúp thịt đông của chúng ta sẽ trong và ngon hơn. Các bạn ninh thịt đông trên bếp thì chúng ta lưu ý phải để lửa nhỏ nha, và chúng ta ninh dần để thịt nhừ ra, vẫn giữ đủ lượng nước để chúng ta mới có được những bát thịt đông thạch nhũ thật là ngon nha các bạn nha. Nếu như mà các bạn không muốn mất thời gian canh ấy, thì các bạn có thể cho vào nồi cơm điện hoặc nồi áp suất để chúng ta ninh cũng được nhé. Thời gian ninh đủ chín. Ở đây các bạn kiểm tra thịt nhé. Khi mà thịt đã bắt đầu mềm này, nhừ và bở tơi ra, thì lúc này các bạn cho hết cái phần mộc nhĩ và nấm hương vào. Chúng ta ninh thêm khoảng 1 tiếng nữa nhé, để mộc nhĩ và nấm hương cũng được mềm. Thời gian ninh cho nấm hương và mộc nhĩ cũng cần phải đủ thời gian nhé các bạn nhé. Cũng phải đủ lâu thì mộc nhĩ, nấm hương mới mềm ra và quyện với nước thịt. Lúc đó chúng ta ăn thịt đông mới đủ vị thơm của nấm hương. Nấm hương mềm, ngọt và cả mộc nhĩ nữa. Đủ độ chín mềm, quyện lẫn với thịt nhưng vẫn đảm bảo đủ độ giòn nha các bạn nhé. Các bạn nhớ làm theo công thức và các bước mà Phương chia sẻ nhé. Nếu như làm đúng như vậy thì các bạn sẽ cho được ra thịt đông rất là ngon đấy. Các bạn thấy không, thịt đông càng ninh này, nước thì sẽ càng trong này. Các bạn ninh đủ thời gian thì tất cả mọi thứ đều nhừ và quyện với nhau. Thời gian cho nồi thịt đông Phương ninh ở trên bếp là khoảng 3 đến 4 tiếng đấy các bạn. Nếu như các bạn có nồi áp suất thì các bạn cho vào nồi áp suất ủ, thì thời gian ninh sẽ được giảm lại nhé các bạn nhé. Và ở đây thì Phương sẽ thái thêm mấy lát cà rốt để trang trí trên mặt bát thịt đông này các bạn. Thịt đông đúng vị truyền thống của người Bắc là chúng ta chỉ có thịt, nấm hương và mộc nhĩ thôi nha các bạn nha. Gần đây thì rất là nhiều các bạn biến tấu nấu thịt đông theo cách khác, đó là cho thêm rau củ quả vào. Tùy vào khẩu vị gia đình và sở thích của các bạn thì các bạn có thể làm nhé. Các bạn múc hết ra tô giống như Phương này, và các bạn cho nước thịt vào nha. Đó, các bạn thấy không, thịt đông thịt thì rất là mềm, nước thì rất là trong này. Các bạn có thể để ở nhiệt độ phòng khoảng 1 ngày, rồi khi mà chúng ta thấy thịt đông lại, các bạn có thể úp ngược lại nha. Chúng ta cho ra đĩa nha. Hoặc nếu như các bạn muốn nhanh thì các bạn có thể để bát thịt đông vào trong tủ lạnh để khoảng 3 đến 4 tiếng cho thịt đông lại, rồi sau đó các bạn úp ngược trở lại như thế này. Thịt đông đạt nhất là khi các bạn cho ra đĩa thì thịt dựng đóng thành tảng được như thế này là các bạn đã làm thành công rồi nha. Các bạn nhìn thấy thịt đông có ngon và hấp dẫn không nào? Như vậy Phương đã chia sẻ xong các bạn cách làm thịt đông ngon cho những ngày Tết rồi đấy. Chúc các bạn thành công. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video